Ai đó trong chúng ta đã từng nghe nói về nghiệp báo hay nhân quả báo ứng, nhưng một số người không tin và bỏ qua vì họ không tin vào Phật, không tin có kiếp trước, kiếp sau. Điều này cũng dễ hiểu vì các yếu tố tâm linh là một phạm trù vẫn còn mơ hồ mà khoa học chưa chứng minh, chưa làm sáng tỏ được. Thật hay khi khoa học công nghệ đã phát triển mạnh và Internet hầu như đã có khắp mọi nơi trên toàn thế giới, đặc biệt là hệ thống camera như camera giám sát, camera hành trình, camera cá nhân đã tình cờ ghi lại, giúp chúng ta thấy được những khoảnh khắc, những tình huống tai nạn xảy ra trong cuộc sống hàng ngày, có thể nói là cực kỳ hy hữu mà không ai có thể lý giải được. Như trong video, ta thấy có người rất may mắn thoát chết trong gang tấc. Nhưng cũng có người gặp tai nạn cực kỳ xui xẻo, dẫn đến mất mạng oan uổng. Chúng ta chỉ có thể xem những sự việc như vậy là do hên xui may rủi trong cuộc sống mà thôi. Sự tò mò vốn là một phần bản chất của con người chúng ta. Trước những sự vật, hiện tượng mang tính kỳ lạ và siêu nhiên, chúng ta phải tìm ra nguyên nhân và lý do để lý giải cho sự vật hiện tượng đó thì chúng ta mới thỏa mãn được. Sẽ có nhiều người bảo rằng những tình huống tai nạn như vậy là sự trùng hợp ngẫu nhiên, hay đúng hơn là do người đó gặp xui xẻo, mạng người đó đã tận, đã tới số chết, hoặc do người đó gặp may, chưa tới số chết. Cũng như việc chơi vé số hay đi câu cá vậy, có người thì trúng số độc đắc, có người thì không trúng, có người thì câu được cá to, người thì không câu được con cá nào. Nếu như ai cũng xem đó là sự trùng hợp ngẫu nhiên trong cuộc sống thì quá bình thường, không có gì để nói. Vấn đề ở đây là chúng ta hãy nhìn nhận ở một khía cạnh khác, để từ đó mỗi người trong chúng ta tự điều chỉnh lại hoặc thay đổi lối sống của mình. Ai đó rồi cũng sẽ cần có niềm tin trong cuộc sống này, cũng như các tín đồ đều tin vào tôn giáo của họ. Đối với những người không tin vào tôn giáo, ví dụ những người theo chủ nghĩa vô thần, chủ nghĩa duy vật hoặc chủ nghĩa khoa học, thì vẫn có một thứ để họ nên tin vào. Đó chính là sự mầu nhiệm của cuộc sống, hay còn gọi là nhân quả báo ứng. Từ xưa đến nay, cũng có nhiều người cha, người mẹ hay than thân trách phận, đau khổ mà tự hỏi, tại sao người ta sinh ra đứa con hiếu thảo ngoan hiền, còn mình lại sinh ra đứa con ngỗ nghịch, bất hiếu? Đây phải chăng là do cha mẹ sinh hình, trời sinh tính, hay do nguyên nhân sâu xa nào khác? Nói chung, có nhiều tình huống may mắn và xui xẻo trong cuộc sống mà mỗi chúng ta từng trải qua ít nhất một lần trong đời. Sau khi trải qua những tình huống đó, thì ta thường tự nhủ, thật là may quá, số mình thật may, hay xui thế không biết, thật là đen đủi. Khi đã tin vào sự mầu nhiệm của cuộc sống thì chúng ta sẽ mong muốn và tự hỏi, phải làm gì để sự mầu nhiệm đó xảy đến với mình và người thân trong gia đình mình như là một sự may mắn, và phải làm gì để sự mầu nhiệm đó không xảy đến với mình và người thân trong gia đình mình như là một sự xui xẻo. Điều cốt lõi của video này sẽ bắt đầu từ đây. Trên thế giới này có rất nhiều kiểu người. Thứ nhất, xin nói về kiểu người chỉ chiếm thiểu số. Họ là những người sống chỉ vì bản thân, chỉ biết sống sung sướng, sống hưởng lạc ở thời điểm hiện tại mà không nghĩ đến tương lai, thậm chí không nghĩ đến người thân, gia đình. Dĩ nhiên kiểu người này sống bất chấp tất cả. Họ luôn có tư tưởng không làm mà muốn có ăn, dù cho hôm nay có chết cũng được. Họ sống như con thiêu thân, luôn sẵn sàng lao vào ngọn lửa. Thứ hai là kiểu người vì muốn bản thân và gia đình có cuộc sống ấm no hạnh phúc về sau mà sẵn sàng làm trái pháp luật, sẵn sàng làm tổn hại đến lợi ích của quốc gia, dân tộc. Họ nghĩ nếu may mắn thì sẽ vượt qua trót lọt, sẽ hạ cánh an toàn. Ngược lại, sẽ cam chịu số phận, thân bại danh liệt, bị vướng vào vòng lao lý, tù đày. Đó là những người tham ô, tham nhũng, đưa nhận hối lộ, lừa gạt, chiếm đoạt tài sản của đất nước, của người dân. Thứ ba là kiểu người u mê lạc lối, không hiểu rõ pháp luật. Vì lợi ích trước mắt mà mù quáng, nghe theo người khác dụ dỗ, lôi kéo, hoặc a vua theo số đông, để rồi trả giá trong sự ăn năn, hối hận muộn màng. Kiểu người còn lại thì chiếm đa số. Họ là những người lương thiện, sống tuân thủ luật pháp, sống có tình nghĩa và biết lo nghĩ cho thế hệ con cháu sau này.
bạn thuộc kiểu người nào, nếu xem được video này xem như là duyên số, vì biết đâu rằng có một thứ gọi là quyền năng siêu nhiên đang tồn tại trong cuộc sống này, và những ai đã sống được nửa đời người chắc cũng sẽ cảm nhận được. Bản năng của con người là thà tin vào những điều có thể mang lại tài lộc may mắn cho họ, còn hơn là không tin vào những điều ấy. Dù bạn là nam hay nữ, già hay trẻ, sống ở quốc gia, dân tộc nào cũng được, xin hãy làm những việc sau đây hàng ngày để thu hút được sự may mắn và đẩy lùi sự xui xẻo trong cuộc sống của bản thân và con cháu của bạn sau này. Không làm 5 điều sau đây. Một là không sát sinh hại vật hoặc hạn chế thấp nhất việc sát sinh. Cụ thể, không giết, không làm hại những sinh vật trong tự nhiên. Khuyến khích việc phóng sinh. Đối với những người làm nghề giết mổ, nếu được có thể chuyển sang nghề khác. Sau khi bỏ nghề nên làm nhiều việc thiện, việc tốt và không phạm vào những điều còn lại dưới đây để thu hút sự may mắn, góp phần hóa giải sự xui xẻo cho bản thân và gia đình. Hai là không tham lam, tham ô, tham nhũng, không trộm cắp, không buôn lậu, không lấy những gì không thuộc về mình. Hey brother. Ba là không tà dâm. Cụ thể, không quan hệ bất chính, không ngoại tình ngay cả trong ý nghĩ hay mơ tưởng cũng không được. Nên chung thủy một vợ một chồng, phụ nữ không nên mặt hở hang khiêu gợi. 4 là không lừa gạt, gian xảo, đặt điều nói xấu người khác. 5 là không nghiện ngập, đặc biệt là nghiện ma túy, bia rượu, thuốc lá, cờ bạc, vân vân. Không sống lêu lỏng, buông thả. Nên làm 5 điều sau đây. Một là nên hiếu thảo với ông bà, cha mẹ. Vợ chồng phải tôn trọng lẫn nhau. Anh em phải hòa thuận, yêu thương nhau. Hai là nên kham nhẫn, hạn chế sự sân hận. Cụ thể, trong ứng xử phải biết kiên nhẫn, nhường nhịn, kiềm chế nóng giận, không chất chứa thù hận trong lòng. Ba là nên sống tử tế và tôn trọng giúp đỡ người khác. Cụ thể, không lăng mạ, làm nhục, xúc phạm đến nhân phẩm và danh dự người khác. Nếu có những hoạt động thiện nguyện, cúng dường, bố thí càng tốt. 4 là nên tiết kiệm. Cụ thể, tiết kiệm điện nước, không xa hoa lãng phí tiền bạc của cải và có ý thức giữ gìn, bảo vệ môi trường cũng như bảo quản tài sản công, tài sản của đất nước. 5 là nên biết sống đủ và muốn ít, không đua đòi hơn thua với người khác. Hãy cống hiến và tạo ra những việc làm, những điều có giá trị tích cực tốt đẹp cho xã hội. Nếu một người cảm thấy bản thân mình hoặc ai đó không phạm vào những điều nói trên nhưng vẫn gặp xui xẻo, thì có thể đó là do nghiệp báo, quả báo từ đời ông, đời cha để lại. Đây gọi là nghiệp báo 3 thế hệ. Ngược lại, nếu một người tự cảm thấy bản thân mình hoặc ai đó từng nhiều lần phạm vào những điều nói trên nhưng vẫn gặp may mắn, từng bị tai nạn nhưng thoát chết thần kỳ, thì đó có thể là do nhân quả của những việc tốt từ đời ông, đời cha để lại. Video này dựa trên 5 giới luật của Phật giáo. Những ai là Phật tử cũng sẽ nhận ra, đó là không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói dối và không nghiện ngập. Những ai không phải Phật tử, không tin vào Phật thì nên làm 10 việc nói trên hàng ngày để bản thân và gia đình có cuộc sống an yên, hạnh phúc, bền lâu. Tóm lại, những ai biết tu tâm, dưỡng tính và làm việc thiện, việc tốt, sống có đạo đức, có tình người sẽ tích góp được nhiều phước báo cho bản thân và con cháu sau này. Điều này có lẽ ai cũng biết hoặc từng nghe đến, nhưng trước tình trạng đạo đức xã hội ngày càng xuống cấp cho thấy nhiều người đã quên đi hoặc xem nhẹ hoặc không tin vào nhân quả báo ứng.
Ngày nay, khi xem trên các trang mạng xã hội như YouTube, Facebook, TikTok, những tình huống quả báo nhãn tiền, nghĩa là trả giá ngay sau đó cho hành động, việc làm mình đã gây ra, cho thấy nhân quả báo ứng luôn luôn tồn tại và vô cùng mầu nhiệm, nghiệp lực rất mạnh, có thể kéo dài suốt 3 thế hệ và không trừ một ai. Cầu mong cho những ai xem hết video sẽ luôn được khỏe mạnh, bình an trong cuộc sống. Xin nói thêm rằng, việc bấm nút đăng ký hoặc chia sẻ video của một kênh YouTube tốt cũng là việc thiện, vì điều đó sẽ tạo động lực rất lớn cho chủ kênh làm thêm nhiều video mới ý nghĩa nhằm lan tỏa những giá trị tốt đẹp cho cuộc sống này.